Hallelujah. Hallelujah. Yếu quá. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So I say God loves you. Các bạn nói sao ạ? Các bạn trả lời I love sao? you too. I love you. I love you too. I love you too. Not I love you too. Nếu mà tôi nói God is good thì gì nói sao? All the time. All the time. Phải không ạ? God. Con muốn rằng tất cả mọi người ở đây sẽ không có người nào mà không thể trả lời được là tại sao. You have to answer this question through the story of Job. Và mỗi người trong quý vị sẽ có thể trả lời được câu hỏi này qua câu chuyện của ông Job. Can you read that, please? Có người Somebody? nào tình nguyện để đọc cái sách Job đoạn 1 này không? Xin mời mọi người đứng lên. In English, okay. Please. Okay. Chapter 1 only. Only chapter 1, only 22 verses. Đây. In the land of there lived a man whose name was Job. This man was blameless and upright. He feared God and shunned evil. He had 7 sons and 3 daughters, and he owned 7,000 sheep, 3,000 cattle, 500 oxen, and 500 donkeys, and a large number of servants. He was the greatest man among all the people of the east. His sons used. Okay, thank you. Now I know your voice. Thank you. Sit down, please. Because I just want to try your voice. You have very, very lovely voice. Đúng rồi. Bây giờ tôi biết cái giọng của em rồi. Giọng em rất là dễ thương. Actually, you know, the people said Australian accent is the most difficult in the world. Sự thật thì nhiều người nói là cái giọng Úc rất là khó. But now it's no, this is not so difficult, right? Giọng Úc thật sự And là khó. we won't waste time. I would like to ask to have the pastor will read in Vietnamese for all the people here understand what he say. Ok, bây giờ thì tôi muốn nhờ mục sư thông dịch đọc bằng tiếng Việt. Như vậy thì tôi sẽ đọc bằng tiếng Việt cho người lớn và các bạn trẻ có thể theo dõi bằng tiếng Anh. Tại trong xứ Úc Sơ có một người tên là Job. Người ấy vốn trọn vẹn và ngay thẳng, kính sợ Đức Chúa Trời và lánh khỏi điều ác. Người sanh được 7 con trai và 3 con gái, có 7.000 chiên, 3.000 lạc đà, 500 đôi bò, 500 lừa cái và tôi tớ rất nhiều. Người ấy lớn hơn hết trong cả dân Đông Phương. Các con trai người hay đi dự tiệc, đãi thay phiên nhau trong nhà của mỗi người và sai mời 3 chị em gái mình ăn uống chung với mình. Sảy khi các ngày tiệc yến xong rồi, Job sai người đi dọn các con cái mình cho thanh sạch. Thức dậy sớm, dân của lễ thiêu tùy số chúng nó, vì người nói rằng dễ thường các con ta có phạm tội, và trong lòng từ chối Đức Chúa Trời chăng? Job hàng làm như vậy. Và một ngày kia các con trai của Đức Chúa Trời đến ra mắt Đức Giê-hô-va, và Sa-tan cũng đến trong vòng chúng. Đức Giê-hô-va phán hỏi Sa-tan rằng: ngươi ở đâu đến? Sa-tan thưa với Đức Giê-hô-va rằng: tôi trải qua đây đó trên đất và dạo chơi tại nơi nó. Đức Giê-hô-va lại hỏi Sa-tan rằng: ngươi có nhìn thấy Job tôi tớ của ta chăng? Nơi thế gian chẳng có người nào giống như nó, vốn trọn vẹn và ngay thẳng, kính sợ Đức Chúa Trời và lánh khỏi điều ác. Sa-tan thưa với Đức Giê-hô-va rằng: Job hát kính sợ Đức Chúa Trời luống công sao? Chúa hát nhận diện hàng rào bên vực ở bốn phía người, nhà người và mọi vật của người sao? Chúa đã ban phước cho công việc của tay người và làm cho của cải người thêm nhiều trên đất. Nhưng bây giờ hãy giơ tay Chúa ra, đụng đến hãy các vật người có, ắt là người sẽ bị bán Chúa trước mặt. Đức Giê-hô-va phán với Sa-tan rằng: này các vật người có đều phó trong tay người, nhưng chớ ra tay vào mình nó. Sa-tan bèn lui ra khỏi mặt Đức Giê-hô-va. Tại một ngày kia, khi các con trai và con gái người đương ăn và uống rượu trong nhà ăn cả chúng nó, một sứ giả đến báo cho Job rằng bò đương cày, lừa đương ăn gần bên cạnh. Thì dân C3 xông vào chúng nó, đoạt cướp đi và lấy lưỡi gươm giết các tôi tớ. Chỉ một mình tôi thoát khỏi đàn báo tin cho ông. Người này còn đương nói thì một người khác đến báo rằng lửa của Đức Chúa Trời từ trên trời giáng xuống thiêu đốt các con chiên và tôi tớ, làm cho thiêu hủy chúng nó đi. Chỉ một mình tôi thoát khỏi đàn báo tin cho ông. Người này còn đương nói thì một kẻ khác chạy đến báo rằng dân Canh Đê phân làm 3 đạo, xông vào lạc đà cướp đoạt đi và lấy lưỡi gươm giết các tôi tớ. Chỉ một mình tôi thoát khỏi đàn báo tin cho ông. Người này còn đương nói thì một kẻ khác chạy đến báo rằng các con trai và con gái ông đương ăn uống tại nơi nhà anh cả của họ. Kìa, một ngọn gió lớn từ phía bên kia sa mạc thổi đến, làm cho 4 góc nhà rung rinh, nhà sập xuống đè chết các người trẻ tuổi. Chỉ một mình tôi thoát khỏi đặng báo tin cho ông. Job bèn trỗi dậy, xé áo mình và cạo đầu, đoạn sắp mình xuống đất mà thờ lại, và nói rằng
tôi trần truồng lọt khỏi lòng mẹ, và tôi cũng sẽ trần truồng mà về. Đức Giê-hô-va đã ban cho, Đức Giê-hô-va lại cất đi. Đáng ngợi khen danh Đức Giê-hô-va. Trong mọi sự ấy, Gióp không phạm tội và chẳng nói phạm thượng cùng Đức Chúa Trời. Thank you, sir. So, Job and his friend really want to know, he wanted so much to know why God allowed the Satan, allowed the devil to hurt Job, his possession, his servants, his property, his children too. Job và ba bạn của ông đều muốn hỏi tại sao mà Chúa lại cho phép Sa-tan làm hại Job, làm hại tiêu hủy tài sản, làm hại những kẻ tôi tớ và cũng như là con cái của Job. So what the materials the Satan used here, using the fire from heaven and the mighty wind from the deserts. Và phương tiện nào mà Sa-tan đã làm để hại Job, đó là lửa từ trời và gió mạnh. So I would like to focus on the verse 16 to 19. Và tôi muốn tập trung vào trong câu số 16 16 to 19. đến 19. While he was still speaking, another messenger came and said, "The fire of God fell from the heaven, burned up the ship and the servant. I am the only one who has escaped to tell you." Câu 19 thì nói rằng trong khi còn đương nói thì có một người sứ giả chạy đến để báo rằng lửa của Đức Chúa Trời từ trên trời giáng xuống thiêu đốt các con chiên và tôi tớ, làm cho tiêu hủy chúng nó đi. Chỉ một mình tôi thoát khỏi, đang báo tin cho ông. So another chapter, Job chapter 1 verse 18 and 19. Và câu 18, 19. While he was still speaking, yet another messenger came and said, "Your sons and your daughters was fitting, was drinking wine, and at the oldest brother's house. Then suddenly a mighty wind swept in from the deserts and struck the four corners of a house. And on that, I am the only one who has escaped to tell you." Người này còn đương nói thì một kẻ khác chạy đến báo rằng các con trai và con gái ông đương ăn uống tại nơi nhà anh cả của họ. Kìa, một ngọn gió lớn từ phía bên kia sa mạc thổi đến, làm cho 4 góc nhà rung rinh, nhà sập xuống đè chết các người trẻ tuổi. Chỉ một mình tôi thoát khỏi, đang báo tin cho ông. I believe that fire from heavens here and the mighty wind from the deserts is like a hurricane or tornadoes. Tôi tin rằng lửa từ trên trời hay là gió mạnh, đó là những cái về cuồng phong và Hurricane and tornadoes. và gió trốt, cuồng phong và gió trốt. Yeah. These were we call the natural disaster, right? Và đó là những cái thiên tai That God allowed devil to use to cause Job's suffering. mà Chúa đã cho phép Sa-tan sử dụng để mà hãm hại loài người. But at the end, if you know the story, at the end God answered Job to the point that Nhưng mà trong phần cuối của câu chuyện này, nếu quý vị có đọc, the only thing Job could do, he was silent. và quý vị sẽ biết rằng chỉ có mỗi một việc mà Job có thể làm, đó là lặng im. Why he was silent? Tại sao Job lặng im? When trouble come to you, you always blame God. Why God? Why do that? Why did you do that for me? Khi hoạn nạn, khó khăn xảy đến quý vị, các bạn lại trách Chúa. And Job just silent. He is a righteous man. He is a upright man. He is very blameless, right? Đối với Job thì khác, Job là người công bình, Job là người không chỗ trách được, và Job là người kính sợ Chúa. So why Job was silent? Can you tell me? Tại sao ông Job lại yên lặng? Các bạn có thể nói cho tôi nghe không? Because our God is great and mighty. Bởi vì Chúa của chúng ta là vĩ đại và quyền năng. We amen không? Sorry. Can you say amen? Do you amen? Do you say amen? Amen. Amen. Our God is great and mighty. Chúa chúng ta là vĩ đại và quyền năng. That no one could completely comprehend what God, His way and His way, His will can do. Vì vậy cho nên không một người nào trên đất này có thể hiểu hết
và có thể hiểu được về đường lối và sự làm việc của Chúa. And another chapter 42, verse 6. Và một đoạn khác trong Gióp là 42 câu 6. Then Job answered to God, và Gióp đã trả lời với Chúa: I am unworthy. Tôi là người không có giá trị. How can I reply to you, Lord? Con lấy gì để đối đáp với Chúa? I put my hand over my mouth. Và con đã đặt tay con trên miệng con. I have no answer. Con không có câu trả lời. I say twice, but I will say no more. Tôi sẽ không nói lần nữa. Because I say twice, so I repent. Bởi vì tôi đã nói 2 lần và tôi ăn năn. So I repent in dust and ashes. Vì tôi đã ăn năn trong tro bụi. Wow, you see, that's a righteous man, that's a blameless man, that's an upright man say I repent in dust and ashes. Một người như Gióp là người công bình, là người ngay thẳng, là người không chỗ trách được mà còn nói rằng tôi ăn năn trong tro bụi. My dear brother and sister, Có thể anh chị em trong Chúa cô tôi, don't be prideful đừng có kiêu ngạo and claim that you have all the answers, you know all until you talk to God first. và cho rằng tôi có mọi câu trả lời, mà hãy nói với Chúa trước. You have all the answers of this life. Các bạn có mọi câu trả lời. Can you blame God? Why you did it to me, God? Oh, this is not good. You are not good God. Bạn có trách Chúa về những sự xảy ra không? But according to God's knowledge, I humble suggest a few reasons for them why we should be silent. Và trong sự hiểu biết của tôi về Chúa thì tôi biết một vài nguyên nhân làm sao để họ im lặng trước mặt Chúa. Firstly, no matter what happened, Đầu tiên là dù có chuyện gì xảy ra, through life tragedies, we consider we as human. We recognize our weakness and the smallness. dù cho mọi chuyện xảy ra trong cuộc đời chúng ta sẽ nhìn nhận được rằng mình là con người yếu đuối, nhỏ bé và bất lực. First, you have consider you are smallness and weakness first. Do đó điều đầu tiên chúng ta cần nhận biết mình là nhỏ bé và bất năng. Please be humble, modest before the Lord. Cho nên phải khiêm nhường hạ mình trước Chúa. There's nothing human can do to stop the hurricane. Không một người nào có thể ngăn cản được những cái trận cuồng phong. What we can do? Chúng ta làm gì? The only thing we can do, just prepare to evacuate. Điều mà chúng ta có thể làm trước cuồng phong là chúng ta chuẩn bị những kế hoạch di tản. Even though we say that I am smart, intelligent, I can build many things, smart things like a piano, like a computer, like a laptop, like a smartphone, like an intelligent self-driving car in the future. Ngay cả những cái người mà tự cho mình là thông minh để chế ra được piano hay là những điện thoại thông minh hay là máy bay và ngay cả những cái chiếc xe mà tự lái trong tương lai. You can build the satellite, the robots, so many things that we cannot imagine. Ngay cả chế tạo những cái vệ tinh nhân tạo. But you can't stop the hurricane. Nhưng những người đó cũng không thể ngăn cản. We say that the act of God. Vì đó là ngón tay của Chúa. Act of God. Đó là thiên tai. So no one has the power to stop the rise of the water. Không có người nào có thể ngăn cản được cái sự dâng lên của nước. To prevent the flooding. Để mà chống lại lũ lụt. That has caused so much headaches and loss of the world. Và đó là những cái mà làm cho con người ta phải đau đầu về những cái sự mất mát. In Cambodia, you know, now they build so many hydroelectric plants and hydraulic systems to try to lift the Mekong Delta River to another way. Ở Campuchia họ có sử dụng những cái nhà máy thủy điện, và với hệ thống thủy điện đó bây giờ họ đang hướng dẫn cái nguồn nước ở sông về hướng Delta qua một cái ngõ khác. You know, Mekong Delta River come to Vietnam to be a Nile Dragon River. Quý vị có biết rằng cái dòng sông, cái chỗ Delta đó thì dòng sông đó chảy vào Việt Nam. Nine branches. Gọi là Cửu Long. Nile Dragon River. Yeah. So now we don't have much water over there because they prevent the flood. Vì bây giờ thì sông Cửu Long không có nhiều nước nữa, bởi vì họ đang có kế hoạch để chống lũ. So what happened in Cambodia now? Như vậy thì chuyện gì xảy ra? They against the act of God. Họ đã chống lại với bàn tay của Chúa. Many people die now.
rất nhiều người chết because of flooding a lot over there. bởi vì có rất nhiều lũ lụt ở xứ đó. And our Vietnamese too, we don't have enough water, just salty from the overseas come in. Và ở Việt Nam thì lại không có nước đầy đủ nước ngọt mà nước biển bắt đầu tràn vào. We lost so many better rice field. Chúng ta đã mất rất nhiều ruộng để trồng lúa. Please pray for the Vietnamese now. Xin hãy cầu nguyện cho Việt Nam. And the natural forces are something we cannot control it. Và đối với những cái mãnh lực của thiên nhiên thì chúng ta không thể nào mà điều khiển. We just submit to it. We call the act of God. Chúng ta chỉ có nước là thuần phục theo vì đó là hành động của Chúa. And secondly, Điều thứ hai, through natural disaster, we consider this world is not perfect at all. điều thứ hai là đối với hành động của Chúa thì thế giới này không phải là một thế giới hoàn hảo. There always be some kind of a virus like a Zika, like a West Nile, like a chicken flu, right? Around the world. Thế giới ngày hôm nay có rất nhiều vi trùng, cảm cúm, sốt rét và ngay cả cái West Nile này. West Nile dạng giống như là sốt rét rừng. West Nile cũng là a kind of sốt rét, malaria. And the tragedies that would take the lives of many. Và những cái đó đã làm cướp đi rất nhiều mạng sống. And so I heard in Korea now there is one virus, very strong virus. Và ngày hôm nay thì ở tại Đại Hàn có một loại vi trùng rất là mạnh mẽ. That's a new series of chicken flu. Và nó là một cái dạng của dịch cúm gà mà nặng hơn. We need more stronger vaccine now. Và cần đến những cái thuốc ngừa mạnh hơn. So there will always be some kind of tragedies, problems, troubles in life that shorten the lives of many. Cho nên thế giới ngày hôm nay thì có rất nhiều thảm họa, thảm kịch để dẫn đến cho rất nhiều người phải bị chết. We cannot avoid them. Chúng ta không thể ngăn cản được. We cannot eliminate them. Chúng ta không thể loại trừ điều đó ra. And the greatest disaster of our lives, someday we have to face it. Và một cái điều tai họa rất là tai họa nguy hiểm nhất mà một ngày nào đó chúng ta phải đối diện. What is it? Đó là tai họa gì vậy? Death. Đó là sự chết. Now somebody will say, oh, I will deny it. I don't like to hear about that. Có thể bây giờ quý vị nghe tới đây nói, tôi không có tin điều đó đâu. Oh, so why death? Why you say about death here? Tại sao in the new year? Sư lại nói chuyện chết ở đây? And it is our greatest, our last enemy, because this world is imperfect world. Sự chết là cái tai họa nguy hiểm nhất và là cuối cùng nhất của cái thế giới không hoàn hảo. And right here in the Bible says, và ngay cả trong Kinh Thánh đã nói, the imperfect condition of this world is due to the corruption, the decay of sin. Sự hoạn nạn và đau khổ của cuộc đời là hậu quả của tội lỗi. Let me prove that in the Bible, Romans chapter 8, verse 20 and 21. Hãy cho tôi chứng minh điều đó trong Roma đoạn 8 câu 20 đến 21. For the creation was subjected to frustration. Vì muôn vật đã bị bắt phục sự hư không. Not by its own choice, chẳng phải tự ý mình, but by the will of the one who subjected it. bèn là bởi cớ đấng bắt phục. In hope that the creation itself will be liberated from its bondage to decay. Muôn vật mong rằng mình cũng sẽ được giải cứu khỏi làm tôi sự hư nát. And brought into the freedom and the glory of the children of God. Đặng dự phần trong sự tự do vinh hiển của con cái Đức Chúa Trời. Let me explain a little about this. Hãy cho tôi giải thích thêm chút xíu. The creation here, it means us, our. Sự sáng tạo có nghĩa là chúng ta. And we subjected to the decay, the frustration, the loss. Và chúng ta đã phải quy phục đến những cái sự gọi là tổn hại. Actually, we don't want to do it. Don't want to choose that choice. Và thật ra thì chúng ta không có muốn chọn lựa cái điều đó đâu. Because that's the will of God. Nhưng mà đó là ý chỉ của Chúa. The who subjected it. Là đấng bắt chúng ta phải. And we always hope to be liberated. Và chúng ta luôn luôn hy vọng rằng chúng ta sẽ được giải cứu. To be the glory, to be
the children of God someday. để được sự vinh hiển trở nên là con cái của Đức Chúa Trời. Actually, before Adam and Eve sinned, Ngay cả khi ông bà Adam và Eva phạm tội, the world was before the world was perfect world. thế giới trước khi ông bà Adam Eva phạm tội là một thế giới hoàn chỉnh, It was in the perfect condition. và đó là một cái thế giới gọi là hoàn hảo, There is no death, no suffering. This is very peaceful. không có sự chết, không có đau đớn, và thế giới đó rất là an bình. Until our Heavenly Father, our ancestor sinned against God, Cho đến khi mà tổ phụ của chúng ta phạm tội chống lại Chúa, then death, the greatest things come in, enters into the world. đoạn sự chết đã đi vào trong thế giới loài người. I'm sure about that. Please open the Bible book of Genesis chapter 3 verse 19. Tôi khẳng định điều đó bởi vì xin mời mở ra trong Sáng Thế Ký, chúng ta sẽ xem đoạn 1. Please open the book of Genesis chapter 3 verse 19. Xin mở Sáng Thế Ký đoạn 3 câu 19. Are you ready? Các bạn sẵn sàng chưa? Please read. By the sweat of your brow you will eat your food until you return to the ground. Xin cùng đọc chung với tôi. Ngươi sẽ làm đổ mồ hôi trán mới có mà ăn, cho đến ngày nào ngươi trở về đất. Yes, because you are dust, you will return to the dust. You are dust. Chúng ta là bụi, do đó chúng ta phải trở về bụi. Do you believe that you are dust? Các bạn có tin rằng mình là bụi không? The one here is Adam. He sinned, so we have to become to dust someday. Vì cớ sự phạm tội của Adam tổ phụ mà mỗi chúng ta cũng sẽ phải trở về bụi đất trong một ngày nào đó. Can I sing one song? This is a very famous song before 1975. Tôi có thể hát một bài hát mà rất là nổi tiếng của năm 1960 không? 65 không? Before 1975, that's the name Cát Bụi. Có một bài hát trước năm 1965 có cái tên là Cát Bụi. The author or writer Trịnh Công Sơn, you know him? Và tác giả là Trịnh Công Sư. And he is very famous, but he's a very philosophical. I don't know he read the Bible or not. Trở lại với bài giảng và xin mời mở ra trong Roma đoạn 5 câu. I will explain more about this. Declares the contagious of sin of death to all the people in the world. Tôi muốn giải thích thêm rõ về sự chết đã trải khắp thế gian. Please open the book of Romans, please, chapter 5, verse 12. Romans 5:12. Xin mở Roma đoạn 5 câu 12. This is very, very important. Try to remember about that. You can explain more. It's a difficult question if somebody asks you. Và câu này rất là quan trọng để chúng ta có thể dùng nó để giải thích về sự chết. Therefore, just as sin entered the world through one man, Cho nên như bởi một người mà tội lỗi vào trong thế gian, and death through sin, lại bởi tội lỗi mà có sự chết, and this way death came to all people because all sin. thì sự chết đã trải qua trên hết thảy mọi người như vậy vì mọi người đều phạm tội. So the one man here, through one man here, who is here? Như vậy thì người đàn ông nào ở đây? That's Adam. Đó là Adam. Because of Adam, Bởi vì Adam, all of us sinned. cho nên tất cả chúng ta đều phạm tội. So all of us suffering. Cho nên tất cả chúng ta đều bị đau khổ. And suffering from the mankind or all kind of natural or unnatural disaster or man causings. Và vì vậy cho nên tất cả những sự đau khổ, cho dù nó đến từ thiên tai hay là nhân tai, This is a part of this life. và đó là một phần trong đời sống. This is a part of this imperfect, decaying world. Vì đó là một phần ở trong một thế giới không hoàn hảo. We cannot deny it. Và chúng ta không thể chối bỏ nó. Neither anyone can escape it. Và không một người nào có thể trốn chạy khỏi nó. If you still not believe in me, don't believe in me, please come back home and try to find some kind of pictures about 10 years or 10 years before, 10 years, 20 years, okay?
Nếu mà các bạn không tin tôi về điều này thì xin khi các bạn trở về nhà hãy xem lại những cái bức ảnh của các bạn hay của quý vị 20 năm, 30 năm về trước. Or your parents, your grandparents about 30 years before. Hay là những cái bức tranh của cha mẹ hoặc của ông bà của nhiều năm về trước. And you compare this present now, you will see. Và so sánh với họ cho bây giờ thì các bạn sẽ thấy. What do you see over there in the face? Các bạn sẽ thấy gì trên gương mặt của các bức tranh? The wrinkles. Các nếp nhăn. On your face. Ở trên mặt. The gray hair. Tóc. On your head. Ở trên đầu. The degrading of the body. Sự già nua lão hóa của thân thể. So, what the natural, the suffering, the diseases or the troubles remind us? Như vậy thì tất cả những cái sự đau khổ, sự đau đớn của trần đời này sẽ nhắc nhở mỗi chúng ta. They remind us this world is not perfect and this world is short. Những điều đó sẽ nhắc nhở chúng ta rằng thế giới này không có hoàn hảo và điều đó sẽ làm cho chúng ta phải bị chấn động. And our spirit, our soul want to look for another way, the perfect life, perfect world. Như vậy better nó sẽ world. giúp cho chúng ta, linh hồn chúng ta và tâm tư chúng ta sẽ suy nghĩ để tìm một cái cách khác, con đường khác tốt hơn. Can you để vào teach thế giới me? hoàn hảo. Can you teach me how to find the perfect world? Các bạn có thể dạy cho tôi con đường nào dẫn đến thế giới hoàn hảo không? Can you find the perfect world without any suffering? Các bạn có thể tìm được một thế giới nào hoàn hảo mà không có đau khổ không? Not here, right? Không phải ở đây. To answer this question, we must begin with a simple belief that there must be a being, supreme being here in the world. Để trả lời câu hỏi đó, chúng ta phải có niềm tin thật đơn giản rằng có một đấng tối cao. There is a supreme being is seated and who began time and life. Và đấng tối cao đó đang hiện hữu và bắt đầu đời sống. That one not just created the world, but he always controls and defines the future even into eternity. Đấng đó không phải sáng tạo thế giới này, nhưng đấng đó đang điều khiển thế giới này. Be patient, please, Hãy kiên nhẫn, because I will answer now. vì tôi sẽ trả lời trong phút chốc đây. So in Genesis, Ở trong Sáng Thế Ký talk about that one, nói về điều đó. that supreme being, that great creator named Elohim. Và đấng tối cao đó là Đức Chúa Trời đã dựng nên trời đất. I believe all of you know this verse or remember, in the beginning God created the heavens and the earth. Tôi tin rằng các bạn thuộc lòng cái câu Sáng Thế Ký đoạn 1 câu 1, ban đầu Đức Chúa Trời dựng nên trời đất. Who is here? Ai ở đây? That's a supreme being. Đó là đấng tối cao. And I will talk more about this, the story of Noah. Và tôi sẽ nói nhiều hơn ở trong câu chuyện của ông Noe. And the flood here also, flood recorded in the Bible witnesses the powerful God here, the supreme being. Và nạn lụt ở trong câu chuyện của Noe là một cái nạn lụt khủng khiếp, và ở trong đó có liên quan đến đấng tối cao. And this powerful God controlled this creation, actually his creation. Và đấng tối cao đã tể trị thế giới Ngài sáng tạo. He controlled his creation to fulfill his will and his glory. Và Ngài đã tể trị thế giới này để làm thành ý chỉ của Chúa. In Genesis chapter 7 verse 4, Sáng Thế Ký đoạn 7 câu 4. what did God say to Noah? Chúa đã nói gì với Noe? 7 days from now, I will send rain on the earth, and I will wipe from the face of the earth every living creatures that I have made. Vì còn 7 ngày nữa ta sẽ làm mưa xuống mặt đất trong 40 ngày và 40 đêm. Ta sẽ tuyệt diệt khỏi đất hết các loài của ta đã dựng nên. God allowed rain to pour down 40 days and 40 nights. Chúa đã cho phép mưa rơi xuống 40 ngày 40 đêm. Why? Tại sao? Because the world is so wicked. Bởi vì thế giới lúc đó là thế giới đầy tội ác. And he saved only, how many people he saved? Và có bao nhiêu người được cứu trong nạn lụt đó? Yes, you're right. You good with the Bible. Cô rất là đúng. And we have 8 people because
và có 8 người được sống. Because His mercy. Bởi vì sự thương xót của Chúa. Because just only His mercy. Chỉ là sự thương xót. You see, the Noah flood is not just about the sin punishment or Noah. Quý vị sẽ xem rằng cái nạn lụt của Noe không phải là sự trừng phạt về tội lỗi. But just say that about God is who God is and what He could do. Và qua câu chuyện đó để nói lên rằng Chúa là ai và Ngài có thể làm gì. What He could do for our lives. Chúa có thể làm gì cho đời sống. He could do anything for your lives. Chúa có thể làm mọi điều cho đời sống. The blessing or the trouble into your life. Ban phước ở trong những sự mà các bạn bị hoạn nạn. But He doesn't do the trouble in your life every day. Ngài không có tạo ra những khó khăn cho cuộc đời các bạn mỗi ngày. Because His love. Bởi vì tình yêu của Chúa. Not every day God do this, but sometimes, just sometimes, God allows a natural disaster so the world can know about Him and call on the name of the Lord in the days of trouble. Nhưng đôi khi thỉnh thoảng Chúa vẫn cho tai họa hay thiên tai xảy đến để cho loài người nhận biết Chúa và kêu cầu đến danh của Ngài. Then make you remember God every day. Và Ngài cũng dùng điều đó để cho các bạn kêu cầu nhớ đến danh Chúa. Do you remember God every day the early morning and you have the prayer? Các bạn có nhớ đến Chúa mỗi ngày, có cầu nguyện với Ngài không? Yes or no? Yes or no? Yes. People sometimes give the name for the natural disaster is the act of God. Có nhiều người cho rằng cái thiên tai là hành động của Chúa. I will tell you the funny story. Tôi sẽ kể một câu chuyện khôi hài. There is a couple. Có một cặp vợ chồng kia. A boyfriend and girlfriend. Có một đôi tình nhân kia. Like somebody you here, right? Giống như cặp nào? Yes. Yeah, cặp nào? Hey guys, forgive me that time, okay? Because we don't have enough time to read all the whole verses of the Bible, okay? We have a long time, okay? Hãy tha lỗi cho tôi không có ý đâu. Yeah. So someday a girl beat the boy all the time. Một ngày nọ thì cái cô gái đánh vào cánh tay của chàng trai. No, beat, bite. Cắn. Bite. And the boy say, you crazy. Và con trai nói rằng em điên rồi. I'm very, you hurt me, very painful. I can see the mark. Rất là đau đớn. I can see the mark of your teeth here. Và anh đã thấy được cái dấu răng của em ở đây. And blood coming out. Và máu chảy ra. Why did you do that? Tại sao em làm vậy? The girl said. Con gái. The girl answered that I want to give you a gift. Người con gái nói rằng tại vì em muốn cho anh một món quà. That's a forever gift. Mà sẽ không bao giờ mất. When you see the scar, khi mà anh nhìn thấy dấu thẹo, you go out, you see another girl, you remember me. Và nếu anh đi tìm người con gái khác thì sẽ nhìn dấu thẹo và nhớ đến em. You know why I hurt you? Tại sao mà em làm đau anh? You know, because I love you. Bởi vì em yêu anh. I love you so much. I don't want to lose you. Em yêu anh rất nhiều và không muốn mất anh. I don't know, this morning the girls come to the toilet and brush this or not. Maybe you go to hospital. Tôi không biết là cái cô gái đó buổi sáng đó có vào đi súc miệng hay không? Okay, just kidding. So, because the girls loves the boy so much like our God love us. Bởi vì nàng con gái đã thương chàng trai giống như Chúa thương chúng ta. God just want to remind us. Chúa muốn nhắc nhở mỗi chúng ta. And I believe that the man in the flooding at that time now changed the mind. Và tôi tin rằng những cái người ở trong nạn lụt bây giờ đã thay đổi cái nếp suy nghĩ. Why? Because we send the troop, the Bible, the members of the church come there to help them. Bởi vì hội thánh đã cử người đến để giúp họ. Maybe Buddhist one over there. Có thể có những người Phật giáo. Now they converted to the Lord, become the prince and the princess of the Lord. Và những người đó đã trở thành cơ đốc nhân và tin nhận Chúa. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Now they change their mind and they become the son of the King of the Lord of the universe. Họ đã thay đổi cái quan niệm, ý nghĩ và họ đã tin nhận đến Chúa.
God speaks to us so many ways. Chúa đã dùng nhiều cách để phán với chúng ta. And the most effective way, I believe that through difficulties in life. Và một cái cách mà hiệu quả nhất ở trong cuộc đời chúng ta. I believe no one here like difficulties. Tôi tin rằng không một ai ở đây muốn có những sự khó khăn. But when I'm looking back in my past, I think that our God is so wise God. Nhưng mà khi tôi nhìn lại quá khứ cuộc đời tôi thì tôi nhận ra rằng Chúa rất là thông minh. Because He used the difficulties to remind us, to shape me, to train me, become the one who I am now. Bởi vì Ngài đã dùng những sự khó khăn xảy ra đó để mà huấn luyện tôi để trở thành tôi của ngày hôm nay. And Psalmist now in the Psalmist chapter 50 verse 15 reminds us, in the days of trouble we should call on the name of the Lord. Và ở trong sách Roma thì nói rằng trong cái ngày gian truân thì hãy kêu cầu đến danh của Chúa. And you remember the story of the Sila and Paul at the time I see the conference, right? Và chúng ta có nhớ đến câu chuyện của Phaolô và Sila không? You remember all, so I will not read the Bible. Như vậy thì chúng ta sẽ không đọc Kinh Thánh nếu các bạn nhớ. So, talking about the earthquakes. Bây giờ hãy nói đến động đất. Earthquake like a natural disaster. Động đất là thiên tai. To awaken the jailer who kept the prisoner. Để mà làm tỉnh thức cái người giữ khám ngục và những tù nhân. And after that, he want to find the salvation of the Lord from Jesus Christ. Và sau đó thì cái người đầy lao trong ngục đã đi tìm đến sự cứu rỗi. I believe that through natural disaster, many people realize this world is just temporary and imperfect world. Và tôi tin rằng qua những cái hoạn nạn như vậy thì người ta sẽ nhận biết rằng thế giới này là không hoàn hảo và nó chỉ là tạm thời. And at the end, I would like to have all of you to open the Bible. Và trong phần cuối cùng này, tôi muốn mọi người hãy mở Kinh Thánh ra. How can we find the perfect world? Làm thế nào để chúng ta tìm một thế giới hoàn hảo? It's right here in the Bible, in the book of Revelation, chapter 21. Và ngay trong Kinh Thánh Khải Huyền đoạn 21. Can you stand up, please? Xin mời quý vị đứng lên. And we read together in Revelation chapter 21 verse 3, 4. Chúng ta không có cái câu đó. Câu đó ở đâu? Okay. Mr. Pháp, Miss Anh, can you help me to read that? Xin mời cô Ánh hoặc là Phát đọc dùm Khải Huyền 21. Or everyone have the Bible, can you read that? Và ngay cả quý vị nào có Kinh Thánh xin mở ra Khải Huyền 21 câu 34. Câu 34. Câu 3, câu 4. Câu 3 và câu 4. Đây. Ngài sẽ ở với chúng và chúng sẽ làm dân Ngài. Chính Đức Chúa Trời sẽ ở với chúng. Ngài sẽ lau ráo hết nước mắt. Hết khỏi nước mắt chúng sẽ không có sự chết, cũng không có than khóc kêu la hay là đau đớn nữa, vì những sự thứ nhất đã qua rồi. Okay, so can you read the verse 4 together? He will wipe every tear from their eyes. Ngài sẽ lau ráo hết nước mắt của chúng. There will be no more death. Sẽ không có sự chết. Or mourning. Hay là than khóc nữa. Or crying. Hay là khóc nữa. Or pain. Hay là đau đớn nữa. For the older of things has passed away. Bởi vì những sự thứ nhất đã qua rồi. So, dear brothers and sisters in Lord, như vậy thì hỡi anh em, chị em yêu dấu Chúa. Maybe we don't know the meaning, the real meaning of the sufferings. Có thể chúng ta không hiểu về ý nghĩa của sự đau khổ. Of the mystery of the suffering. Hoặc là những cái huyền thoại về sự đau khổ. But we do sure God, we hear God works for us, for those who love Him. Nhưng mà chúng ta tin chắc rằng Chúa ở đây và để giúp đỡ chúng ta, những người yêu mến Ngài. Amen. Amen. Please give God a big hand, please. Chúng ta hãy cảm ơn Chúa, nào pháo tay thật lớn. Please sit down.
Dạ xin mời mọi người ngồi. Dạ, cảm ơn. hạt bụi nào hoa kiếp thân tôi để một mai tôi trở về làm cát bụi. Ôi cát bụi tuyệt vời, vết mực nào xóa bỏ không thôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi, lá úa trên cao rụng đầy, cho trăm năm vào chết một ngày. Thank you. Because we don't have no time, okay? We have no time. So maybe next time I will sing many songs.